Tiếp theo con học. Phải ngất thế này à? Ồ, tại sao nó bật chuông? Đẹp thế. Cái gì vậy? Lên đâu? Treo. Thu cầm ấy. Cái thi thì che hết đầu. Cái còn gì đây? Cái tà. Thế cái này là cái gì? Con có thấy hình giống nến thật.
Chị Chị ra hả? Có đây xuống đâu. Được không? Aber ich kann noch nicht so gut vorne sein. Okay, jetzt kann losgehen, Mama. Juhu, es war nach oben. Nein, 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 du hörst damit jetzt. Es geht nach spazieren. Der Papa schläft hier. Stand, was hat der das? Thì có nữa. Có. Chị gì đấy?
holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dreaming without a care. 'Tis the season most everywhere, so come home, there's no better place. Waking up on Christmas Day, tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street, presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire, bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day. Waking up on Christmas Day, tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street, presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire, bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day, waking up on Christmas. Wow. Lekker. Mình thích làm thiết sự. Wow. Khi mình cần thêm, mẹ ơi đây có thêm. Đây thêm mà. Ngô thân còn lại.